Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách mà làm bánh chuối nè, có thêm gân khoai môn nữa. Dai giòn sực sực và béo bùi, thơm phức cái mùi chuối. Kết hợp với nước cốt dừa nữa, mình chan lên hoặc là các bạn chấm trực tiếp vô ăn rất là tuyệt vời luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Trước hết là mình có 200g bột năng hay là bột mì tinh. Còn bên đây là 100g bột gạo, dạng nào cũng được hết á. Thêm 100g đường cát nữa, chút xíu muối cho bánh đậm đà và chút xíu bột nghệ nha, để tạo màu cho bánh. Các bạn không thích thì bỏ qua không sao. Một góc khoai môn vậy nè, chút xíu nữa mình sẽ làm cái gân khoai môn sợi. 400ml nước cốt dừa béo béo cho nó ngon. Rồi 100g bột gạo các bạn sẽ cho hết vào trong thau. Mình sẽ cho lần lượt tiếp là 200g bột năng nè. Tỷ lệ bột mình dùng ở đây là 300g. Mình sẽ cho tiếp vô là 400ml nước cốt dừa luôn ha. 300g bột, 400ml nước cốt dừa, khuấy đều lên cho phần bột này nó tan. Có cái loại bột gạo lọc thì các bạn dùng, còn không có thì mình dùng cái loại mịn cũng được. Bột bắt đầu cũng tan ra nè. Để bột ở đó cho nó nghỉ đi. Bây giờ mình đi bào sợi cái phần khoai môn. Khoai môn cao mình có ở đây là 200g á. Các bạn bào sợi ra, còn thích ăn ít hơn thì giảm lại không sao hết ha. Bào phải sợi nhuyễn nhuyễn nha, nó mới thơm ngon. Rồi bây giờ mình sẽ lột chuối. Chuối mình dùng là chuối xiêm lá đen. Cái chuối xiêm này các bạn chọn nó phải chín thiệt là mùi thì mình làm ra nó tôm mật nó mới ngon nha. Còn cái chuối mà mới vừa chín tới là nó sẽ bị chát, ăn không có được ngon đâu. Nếu mà không có chuối xiêm thì các bạn dùng chuối già, chuối tây cũng được nữa, miễn là chuối chín là mình làm nó ngon. Nhưng mà chuối xiêm thì cái độ dai nó nhiều hơn, làm ra nó sẽ ngon hơn chút. Lột hết để qua một bên. 8 trái chuối mình đã lột xong. Bây giờ mình sẽ cắt lát mỏng mỏng ra là khoảng 500g chuối đã sạch vỏ nha. Các bạn làm theo công thức này cũng được, hoặc là mình dư chuối hơn chút xíu cũng được, không sao hết. Mình cứ cắt sợi ra cho nó đều đều vậy nè. Nếu mà thích cái chuối của mình nó nát ra để trộn vào trong bột nó thấm hơn thì các bạn không cần phải cắt mà mình bóp ra, hoặc là mình giã chuối cho nó nát ra cũng được, không sao. Mình cắt xong hết rồi nè. Bây giờ mình sẽ cho tiếp đường vô. Muối mình cũng cho vô đây luôn. Bột nghệ. Cái bột nghệ này mình thấy cho vào trong chuối mình ăn cũng tốt, nó không có bị hôi đâu, các bạn đừng có sợ hôi nha. Bắt lên trên bếp các bạn sẽ sên cho đường nó tan ra, cũng giúp cho bột nghệ của mình nó bay cái mùi hôi nè. Chuối của mình nó bắt đầu nó thấm đường thì khi mà cho vào mình hấp lên cái bánh của mình nó sẽ ngon hơn là các bạn cứ cho chuối trực tiếp vô. Thêm một chút xíu cái bước vậy mà nó ngon. Để mình xào chút xíu thì mình thấy nó sôi lên, đường nó cũng tan, nó sệt sệt cái phần chuối, bột nghệ nó cũng lên màu đẹp rồi nè. Vậy là được rồi. Rồi mình cho hết toàn bộ phần chuối vào trong thau bột. Chuối lúc đang còn nóng giúp cho bột nó sẽ sệt hơn. Chút nữa mình trộn lên khi mà hấp lên bột nó không có bị lắng ở dưới đáy khuôn. Cứ trộn. Cái bước này cũng giúp cho bột của mình nó nhanh nở hơn nữa đó. Dầm nó ra cho nó hơi nát một chút. Rồi cho tiếp cái khoai môn bào sợi vô luôn để mình trộn ha. Khoai môn thì mình cho tỷ lệ ít thôi, đừng có nhiều quá. Nếu nhiều quá là bột nó dễ bị đặc lắm, mình trộn nó khó đều đó. Cái khuôn mình dùng là khuôn 22, mình lót ở bên dưới miếng giấy nến chống dính, rồi cái quét một lớp dầu, quét qua xung quanh cái thành khuôn luôn nha. Khi mà bánh chín mình lấy ra nó không có bị dính khuôn. Rồi cứ cho hết phần bột vô, không cần phải hấp nóng khuôn, tại vì mình đã lót cái miếng giấy chống dính ở bên dưới rồi đó. Dàn nó ra. Cái khuôn này là nó vừa luôn nè. Rồi còn một phần khoai môn bào sợi hồi nãy mình chừa lại nè, bây giờ mình sẽ rắc lên trên cái lớp mặt giúp cho bánh nó đẹp hơn. Còn ở bên trên chút xíu nữa mình cũng có cho thêm một trái chuối vô nữa. Các bạn đè nó xuống ha, cho nó dính vô bột. Thêm một trái chuối mình sẽ cắt lát để lên trên cái mặt để trang trí cái phần bánh nữa.
cho bánh của mình nó hấp dẫn hơn nha. Là tổng cộng trong cái khuôn bánh này mình dùng là 9 trái chuối xiêm chín mùi. Trái cũng lớn lớn, không có quá nhỏ đâu. Nếu mà nhỏ quá thì các bạn có thể dùng 11 trái cũng được nha. Sắp nó ra như vậy nè, cho nó đều đều. Nhớ là các bạn phải phủ bột cho nó áo cái lớp ở bên trên nha, chứ không thôi hồi hấp ra là chuối nó bị tróc á. Rồi bắt sẵn cái nồi nước sôi ở trên bếp, bây giờ cho khuôn bánh vô. Mình sẽ hấp lửa trung bình trong vòng 30 phút. Rồi mình sẽ cho tiếp một muỗng canh bột gạo vào trong cái chảo, thêm chút xíu muối cùng với 2 đến 3 muỗng canh đường, 300ml nước cốt dừa, nước cốt nhất béo béo nha. Khuấy đều lên. Làm nước cốt này là các bạn phải chọn cái nước cốt nhất, nó hơi béo một chút, mình làm ra cái nước cốt nó mới ngon. Bột đã tan rồi thì mới bắt lên trên bếp, chứ bột mà chưa tan các bạn bắt lên trên bếp mình khuấy nó sẽ bị óc trâu phần bột đó. Mình khuấy lửa nhỏ chút xíu là bắt đầu nước cốt của mình nó sệt lại là nó chín rồi. Khuấy liên tục vậy nè, nó mới mịn. Cuối cùng là mình cho hành lá sắc nhỏ vô. Ăn bánh chuối kết hợp thêm hành lá, nước cốt dừa nó thơm lắm. Còn các bạn không ăn được hành thì mình bỏ qua nha. Đủ thời gian là mình tắt bếp, mở nắp ra. Khuôn bánh mà các bạn thấy nó trong veo vậy là nó chín nè. Còn nếu mà bột nó còn hơi đục là nó chưa chín. Lấy bánh ra thì mình phải chờ cho nó thiệt nguội mới lấy ra khỏi khuôn. Nó không có bị dính khuôn mà cái bánh của mình nó dẻ lại, ăn nó càng ngon hơn nha. Còn mà các bạn mới hấp ra mà mình lấy ra là nó bị nhão bánh và nó khó tróc khỏi khuôn lắm. Đây cái khuôn bánh chuối khoai môn của mình nè, quá chừng hấp dẫn luôn á. Cái khuôn 22 là đầy khuôn dừa bánh luôn. Cái mặt ở bên dưới nè, có gân nó xen lẫn với miếng chuối. Nhìn cái bánh của mình nó dai, mềm nhưng không hề bị khô cứng nha, rất là vừa ăn luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cắt bánh luôn ha. Bánh này các bạn có thể làm bán cũng được. Mình làm nếu mà làm bán thì làm cái khuôn nó hơi mỏng cái lớp ra, hấp cho nó nhanh chín. Còn ở đây mình làm một khuôn này nó hơi dày nè, nên mình hấp nó sẽ hơi lâu một chút xíu. Đây cắt ra cho các bạn xem ở bên trong. Nó rất là đều luôn á. Bột chuối và khoai môn nó xen kẽ đó. Sẽ xắt ra cái lát nhỏ nhỏ. Bánh chuối là một trong những món bánh ngọt mà mình rất là thích luôn. Mình làm xong cái ổ bánh á, mà thèm luôn các bạn. Nhìn cái ổ bánh thôi mà nó ngon. Đây chuối này nó xen lẫn quá chừng ngon luôn á. Làm bánh chuối này á, đừng có hà tiện chuối nha. Mình làm ít chuối quá ăn cũng không ngon đâu. Khoai môn á, là chủ yếu mình cho thêm để cho nó thơm hơn và nó bùi hơn. Còn mà không thích khoai môn bỏ qua cũng được, nhưng cái lượng bột và chuối phải nhiều nhiều ăn nó mới ngon. Mình sắp ra sẵn một dĩa, còn bên đây là mình chất ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Bánh này sắc càng mỏng là càng ngon. Nó dai và nó giòn của khoai môn nó sực sực ăn nó giống y như các bạn ăn cái bánh khoai môn hấp vậy đó. Nhưng mà có thêm cái lớp chuối, nó ngọt ngọt và nó béo béo. Cái màu vàng của nghệ nó đẹp tự nhiên luôn, nhưng mà không hề bị hôi mùi nghệ các bạn. Nó thơm cái mùi nước cốt dừa và chuối lắm. Dai mềm ngon lắm. Khi ăn thì mình cho nước cốt dừa hành ra. Cái bánh miền Tây là ăn với nước cốt dừa hành lá là nó mới đúng luôn. Bữa nào mà các bạn thèm ngọt mình làm thử đi ha. Cái mùi hành nó phảng phất vô trong cái nước cốt dừa đó các bạn. Ăn nó không hề bị ngán, nó không có bị ngấy. Nó giống như là mình có pha lẫn cái vị ngọt và vị mặn vậy đó. Ăn ngon lắm. Một dĩa mà chan cái nước cốt dừa ướt đẫm lên vậy là thấy ngon rồi ha. Đây cái thớ chuối mình sắc càng mỏng nó thấm nước cốt dừa thì nó càng ngon. Làm cái bánh chuối này xong là ưng ý lắm. Vì mình thấy cái độ dai ngon. Và nó có cái vị chuối ở trong nó mềm mềm nữa. Thích lắm các bạn. Bữa nào có chuối chín mùi mà ăn không hết các bạn làm đi ha. Rồi cái mình chấm vô cái chén nước cốt dừa nó béo ngậy vậy nè. Ăn cắn vô miếng nó béo, nó ngon hết sảy luôn
càng béo là càng ngon nha. Ăn cái này á, lâu lâu ăn lần, ăn phê luôn. Chứ ăn mỗi ngày thì nó sợ bị mập á. Bởi vì á, ăn béo nó mới ngon. Nước cốt dừa hành này nó thơm lắm. Ăn một hơi cả dĩa luôn á, cho nó đã các bạn ơi. Cái khoai môn mình cho vào trong đây á, nó giòn giòn và nó bùi bùi. Khoai môn cao nó mới ngon nha, chứ các bạn đừng có làm khoai môn sáp vào trong công thức bánh chuối này, ăn nó sẽ không được ngon đâu. Rồi bây giờ thì cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn xem sản phẩm mua ủng hộ kênh mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.